Chào mừng khán giả của Vietcetera đã quay trở lại với chương trình Vietnam Innovators phiên bản tiếng Việt ngày hôm nay. Trước khi bắt đầu chương trình ngày hôm nay thì Ruby có một lời kêu gọi nho nhỏ và đơn giản như thế này. Đó là nếu như bạn là khán giả hay thính giả của chương trình đã lâu rồi thì Ruby rất mong muốn được lắng nghe những phản hồi của các bạn đóng góp cho chương trình. Vì thế hãy email tới địa chỉ hòm mail của Ruby là ruby@vietcetera.com. Hy vọng được lắng nghe những lời khen, lời chê, lời đóng góp của các bạn đến với chương trình Vietnam Innovators. Và quay trở lại với chương trình ngày hôm nay thì chúng ta rất là vinh hạnh có được sự tham dự của một khách mời đặc biệt. Ruby coi chương trình Shark Tank một thời gian trước thì cũng là fan hâm mộ của công ty này rồi và của founder này rồi. Và ngày hôm nay thì rất là vinh hạnh một lần nữa được giới thiệu bởi phía bên quỹ đầu tư Hustle để kết nối tới bạn Sơn Nguyễn là founder và CEO của Datbike. Và chào mừng Sơn đến với chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn Ruby. Mình là Sơn, là founder và CEO của Datbike. Và trước khi vào với những câu hỏi mà Ruby rất tò mò về sản phẩm của Datbike thì đầu tiên đó là sự tò mò về founder, là người nhà sáng lập của một cái doanh nghiệp khởi nghiệp. Thì câu chuyện của một nhà sáng lập thường là câu chuyện mà nó mang lại linh hồn của doanh nghiệp khởi nghiệp đó. Ruby hy vọng được nghe Sơn chia sẻ về hành trình tại sao mình cho ra đời Datbike và một cái elevator pitch, là một cái giới thiệu rất là ngắn gọn về công ty của mình để mọi người biết Datbike là gì. Thì đầu tiên là về Datbike thì Datbike là startup về xe máy điện. Cái mô hình mà Datbike muốn làm là mình sẽ tự sản xuất và tự nghiên cứu những cái xe. Mình bắt đầu bằng việc là nghiên cứu những cái xe phù hợp với lại người Việt Nam, với lối sống người Việt Nam, chứ không phải là những cái xe mà được tạo nên, được thiết kế ở nước ngoài và sau đó là được mua về Việt Nam và lắp ráp lại bán ra thị trường. Thì Datbike muốn tạo những cái sản phẩm tốt nhất, phù hợp nhất với lại người Việt Nam và sau đó là cả Đông Nam Á nữa. Thì để làm được như vậy thì mình phải có rất tập trung vào nghiên cứu và mình phải sản xuất luôn ở Việt Nam để cho cái tốc độ phát triển của mình về mặt sản phẩm phải phát triển nhanh, và hơn nữa là Datbike bán trực tiếp đến khách hàng luôn. Thì đây là cái mô hình để cho mình phát triển sản phẩm rất là nhanh và tạo ra những sản phẩm tốt nhất. Về background của Sơn thì background của Sơn là về bên phía phần mềm, là trước khi là Datbike thì Sơn không biết gì về xe điện hết, không biết gì về những cái cơ khí điện tử hay là chuỗi cung ứng, và chưa bao giờ làm quản lý con người. Một kỹ sư, kỹ sư chăm chú ngồi làm coding đúng không? Thì Sơn thật ra là Sơn bắt đầu về cái mảng phần mềm thì từ năm là lớp 6 lần. Thì lớp 6 bắt đầu lớp 6 thì Sơn bắt đầu học lập trình, và sau đó thì Sơn lập trình cứ tiếp tục theo con đường lập trình đến hết cấp 2 và hết cấp 3 thì Sơn có tham gia mấy cuộc thi về lập trình cuộc thi về gọi là chuyên tin cuộc thi về chuyên tin. Thì Sơn có tham gia mấy cái cuộc thi đó, được giải quốc gia, sau đó là được đại diện cho Việt Nam thì quốc tế. Tiếp tục con đường đó thì mình đi qua Mỹ, mình học đại học là học về khoa học máy tính, thì cũng là toàn lập trình không. Thì sau đó thì Sơn học master ở bên Mỹ, học thạc sĩ ở bên Mỹ thì cũng là toàn là lập trình không, học về khoa học máy tính tiếp, và tiếp tục cái con đường rất là tiêu chuẩn là đi ra bên thung lũng Silicon để làm kỹ sư phần mềm. Thì con đường tiêu chuẩn của ước mơ Mỹ đấy đúng không? Đúng rồi. Thì Sơn là kỹ sư phần mềm, thì sau đó là Sơn có lên làm lead, tức là lên làm quản lý dự án, lên làm quản lý về mặt kỹ thuật cho một vài dự án ở bên kia. Nhưng mà đến một hồi thì mặc dù là cái bài toán mình giải quyết nó rất là thú vị, bài toán về mặt kỹ thuật nó vậy, nó đúng với lại cái ngành Sơn học, đúng là cái chuyện Sơn đã học trước đó là 15 năm cái từ 15 năm. Nhưng mà cái sản phẩm đầu cuối là sản phẩm công ty của và Sơn làm lúc đó là về quản lý tài chính cho các quỹ lớn, cho những quỹ pension fund, hedge fund như vậy, family office. Thì một hồi Sơn mặc dù Sơn làm phần mềm ở đây, làm cái phần backend, tức là cái phần về phía sau, về làm sao để cho mình scale, mình làm cái phần mềm đó lên để cho có hàng tỷ terabyte data, phải xử lý dữ liệu rất là nhanh trong hàng ngày như vậy. Nhưng mà cái sản phẩm đầu cuối thì nó lại là quản lý tài sản mà Sơn chẳng bao giờ dùng đến hết. Và khi mà Sơn về nhà, mỗi năm mà Sơn về nhà thì nói chuyện với lại mẹ, ba mẹ hỏi là mày qua Mỹ làm gì á, thì cũng không trả lời được, bởi vì đối với ba mẹ Sơn thì đầu tư tài chính thì chỉ là vàng với lại đất thôi.
Hay là giải thích với bạn cũng không hiểu, hay là bạn bè Sơn cũng không biết là mình đang làm gì, thì Sơn cảm thấy là rất là chán. Tức là cái bài toán mình đang giải quyết này nó không có liên quan đến mình, hay là liên quan đến những người thân mà mình quan tâm. Thì lúc đó thì Sơn muốn là làm cái gì đó mà nó mình có làm một cái sản phẩm mà mình có thể sử dụng, và để mà sản phẩm tốt được á thì mình phải sử dụng, và là những người thân của mình phải sử dụng. Nó không phải chỉ là ảnh hưởng đến xã hội, tới xã hội rất là tốt, nhưng mà trước hết là nó phải ảnh hưởng đến là những người thân và bạn bè của mình. Thế thì cái hành trình mà Sơn từ làm kỹ sư phần mềm, cuộc đời của Sơn gần như là được lập kế hoạch để trở thành một kỹ sư phần mềm và một chuyên gia trong lĩnh vực phần mềm. Và sau đó thì Sơn quyết định khởi nghiệp một lĩnh vực mà nó không phần mềm cho lắm, đúng không? Đó là làm xe đạp điện, thì nó là phần cứng nhiều hơn, nếu mà Ruby hiểu không nhầm là như vậy. Thì cái chuyển hóa đấy, cái sự thay đổi đấy, nó có cái thuận lợi và khó khăn gì cho Sơn? Ruby nghĩ là khó khăn nhiều hơn, thử thách nhiều hơn, đúng không? Thì Sơn có thể chia sẻ thêm trên câu chuyện của mình về những cái thử thách hay khó khăn mà nó xảy ra trong quá trình chuyển giao đó hay không? Thì một cái đầu tiên là mình phải suy nghĩ là tại sao lại làm cái chuyện xe điện. Thì lý do thì Sơn nghĩ là bởi vì là ngày xưa khi mà Sơn ở bên Mỹ thì có Tesla nổi lên, xe điện 4 bánh rồi bắt đầu nổi lên, có nhiều hãng nhảy vào làm. Nhưng mà cái thị trường xe điện 2 bánh á, thì ở bên Mỹ và lại bên châu Âu có một vài startup người ta gọi vốn ở trên quỹ vốn cộng đồng Indiegogo, Kickstarter, mà sau đó là sau cái vòng gọi vốn đó thì thường là người ta sẽ chết hết, những công ty nó không tồn tại lâu bởi vì là nó không có cái thị trường. Là bài toán công nghệ thì người ta đã giải quyết được rồi, mà trường không có thị trường. Trong khi đó thì ở Đông Nam Á mình á thì là có tới 250 triệu người dùng xe máy xăng hàng ngày, tức là nhưng mà vẫn là xe xăng, tức là bài toán thị trường thì có nhưng mà chưa có công nghệ. Thì bây giờ mình phải làm sao để mình kết hợp lại hai cái này lại với nhau. Nếu mà giải quyết được bài toán này á, thì nó sẽ tạo ra một cái ảnh hưởng xã hội rất lớn, và tất nhiên là người thân của Sơn thì ai mà đi xe máy hết, đúng không? Thì và sau đó là nó còn mình trên hết nữa là nó còn là cái bài toán tài chính nữa, tức là cái cơ hội về mặt tài chính nó cũng lớn, chứ không phải là mình làm về xã hội không. Bài toán tài chính mình cũng thấy là ok, cũng thấy là nếu mà được giải quyết cái này thì là một cơ hội lớn. Thì vậy là Sơn muốn là mình sẽ là người góp tay vào làm cái này, và hơn nữa là mình sẽ là người làm trước và dẫn đầu cái xu thế này, thì mình không thể bỏ mất cái cơ hội này. Thì bây giờ quay trở lại là, nhưng mà mình là kỹ sư phần mềm, giờ sao đây, không biết gì hết. Thì cách mà Sơn phải ngồi suy nghĩ rất lâu thì mới nhận ra là lâu giờ mình bị cái chuyện mà làm phần mềm á, nó định nghĩa cái bản thân mình. Tức là giống như là Sơn hay nói vui là giống như là mình có một cây búa, cái là mình cứ đi tìm đinh mình đóng. Tức là mình bị một cái búa rất là tốt thì mình cứ đi tìm đinh mình đóng, đó là mình bị định nghĩa bản thân mình bởi những cái công cụ mình đang có. Nhưng mà thật ra là mình nên đổi ngược bài toán nó lại, là mình phải bắt đầu bằng cái problem, tức là cái vấn đề mình muốn giải quyết. Sau đó là mình mới đi tìm những công cụ cần thiết để giải quyết vấn đề đó. Mình nên bắt đầu bằng cái vấn đề đó, là mình phải định nghĩa mình bằng là người giải quyết cái vấn đề xe điện của cả Đông Nam Á, chứ không phải là mình là người biết lập trình. Thì Sơn nghĩ như vậy, thì bởi vậy là Sơn mới ok, giờ dẹp hết, mới bắt đầu là ở bên kia, ở bên Mỹ, mua máy móc rồi về ngồi học, ngồi vọc. Thì Sơn có đi học Hàn, Sơn có đi học học Hàn, tức là hàng sắt với nhau á, hàng sắt với nhau để làm ra khung xe á. Có đi học về gia công cơ khí, học tiện, học phay, học vẽ 3D để thiết kế cơ khí, và học về điện tử. Sau đó học về cả là đọc sách về chuỗi cung ứng nữa. Nói chung là rất nhiều thời gian, khoảng 10 tháng ở bên Mỹ thì Sơn chỉ có là ngồi vừa đi học, vừa là coi YouTube, vừa là xây mấy cái vừa mới build ra mấy cái prototype, mấy cái mẫu xe á. Thì Sơn build một vài, cái đầu tiên mình build thì đầu tiên là Sơn sẽ hàn một cái bàn để mình ngồi mình làm việc. Ngày xưa Sơn không biết office như thế nào, sau đó Sơn tự cắt sắt, hàn một cái bàn sắt ngồi làm việc. Thì mới gửi hình cho mẹ Sơn xem, thì mẹ Sơn kêu là cho mày đi học ăn hết cơm hết gạo rồi, giờ đi làm thợ hàn. Thì đó thì đúng là nghề thợ hàn cũng là một nghề rất là có giá trị, tuy nhiên là đối với góc độ của bố mẹ thì đúng rồi. Sơn thấy cái đó hay, mà bây giờ Sơn vẫn lâu Sơn vẫn ngồi làm mấy cái đồ đó, làm mấy cái đồ giống như là DIY á, cho vui á. Nhưng mà với mẹ Sơn thì trời, đầu tư cho nó đi Mỹ, có giấc mơ Mỹ, cuối xuồng sàng, bây giờ nó bỏ nó lại đi làm chuyện này. Sau đó là Sơn bắt đầu là sau khi mà Sơn hàn được cái bàn thì bắt đầu là đi hàn xe, đi thiết kế xe và làm, và hàn xe thì gia công xe. Thì Sơn post lên Facebook thì bạn bè Sơn kêu thôi
bỏ đi. Xe này ai mà mua, xấu quá hay sao? Xấu quá, nhìn nó thô bỉ quá, ai mà mua. Tuy nhiên là từ hàn bàn mà sang hàn xe cũng có một cái sự nâng cấp rất là cao rồi đó, đúng không? Cái đó Sơn làm mất cỡ tháng 2 tháng mà bị treo quá. Nhưng mà Sơn mà tiếp tục thì mình nghĩ là cái này chỉ là có bắt đầu thôi, thì mình vẫn tiếp tục. Sau đó khoảng 10 tháng sau á, thì có một vài prototype mà Sơn post đưa lên Facebook á, thì các bạn kêu là ok cái này ngon, mày làm được cái này tao mua. Thì ok thì Sơn lấy tiền luôn. Thì có 10 lấy tiền luôn, lấy tiền đặt cọc á. Nhưng là 10 ông được 10 bạn đặt hàng thì Sơn mới là tốt quá rồi. Sơn mới là đóng gói tất cả và trở về Việt Nam thành lập Datbuy. Wow. Chưa có sản phẩm mới có sản phẩm prototype thôi đúng không? Nhưng mà đã có 10 khách hàng, đấy là một cái tin vui rất là lớn đối với những startup, nhất là làm sản phẩm hardware, sản phẩm như của Sơn. Thì có vẻ như Sơn đã tự học được rất là nhiều những cái kỹ năng để chính mình trở thành người thiết kế sản phẩm xe điện của Datbuy. Thì Ruby hiểu là một cái xe máy điện thì nó ngoài những cái phần về thiết kế hình dáng này, thì cái phần công nghệ của nó về động cơ đúng không? Rồi những cái công nghệ liên quan tới xe điện nữa thì nó cũng rất là phức tạp. Thì làm thế nào để mà Sơn công nghệ đó có thể do Sơn và do Datbuy sản xuất ra hay không, và làm thế nào để Sơn có thể tạo ra được một cái sự khác biệt về mặt công nghệ đối với xe điện của mình? Cái đầu tiên Sơn nghĩ là cái thế mạnh của Datbuy là khi mà Datbuy làm cái gì thì rất là tập trung. Tức là hiện nay vẫn có rất nhiều người chê thiết kế của Datbuy. Okay. nhưng mà cái đó chưa phải là cái mà Datbuy đang muốn giải quyết vấn đề này. Tức là cái bài toán mà mình đặt ra là cái sự tồn tại của Datbuy ở đây á, là mình muốn giải quyết cái vấn đề về mặt khả năng vận hành, tức là về mặt performance, là giống như là hay nói là nội công của một cái xe điện nó thua xa một xe máy xăng, thì mình phải giải quyết bài toán đó trước. Tức là mình khi mà Sơn làm Datbuy, Sơn nghĩ là bây giờ làm sao để mình test, tức là mình thử nghiệm cái giả thiết đó là bây giờ nếu mà có một cái xe mà nội công rất là mạnh, tức là khả năng mạnh là đi xa, sạc pin nhanh, chạy nhanh, như vậy thì người ta có đổi qua dùng xe điện hay không, thì mình phải test, mình phải verify được cái đó trước. Nếu mà người ta không mua thì thôi bỏ, như là cái giả thiết từ đầu mình sai rồi thôi, mình làm cái gì nữa đúng không, đóng cửa đi về cho rồi. Thì bởi như vậy nên là bên Datbuy rất tập trung để làm cái phần về performance, là về phần khả năng vận hành của một cái xe điện. Thì 2020 á, là bên Sơn tức là hoàn thành một cái bộ pin. Đầu tiên mình sẽ làm pin, tức là có 3 phần chính là một cái pin và cái bộ điều khiển động cơ, và sau đó là cái động cơ. Thì 3 cái phần này là 3 cái phần chính để tạo sự khác biệt giữa xe điện và xe xăng. Thì cái hướng của Datbuy phát triển sẽ là mình tập trung vào phát triển ba thành phần này. Thì 2020 thì Datbuy đã hoàn thiện cái bộ pin riêng của mình. Đến 2021 thì bây giờ đã hoàn thiện xong cái phần là điều khiển động cơ. Thì 2022 thì Datbuy sẽ làm luôn cái động cơ in-house, thì mình sẽ có được cái tích hợp chiều dọc á. Thì tích hợp chiều dọc tức là mình làm 3 cái này nó mình tự làm, nên là mình sẽ có nhiều cái nút để mình chỉnh với nhau, đúng không? Thì mình sẽ tinh chỉnh được thì nó sẽ tạo ra cái hiệu suất cao nhất và cái giá thành nó sẽ hợp lý nhất. Lần trước khi mà Ruby có trao đổi sơ với Sơn á, thì Ruby nhớ Sơn nói một câu nói mà Ruby rất là thích, đó là nếu mà có sự lựa chọn thì tất cả mọi người đều chọn đi xe điện. Thì Ruby nhớ câu nói này, và Ruby muốn hỏi Sơn là tại sao chúng ta chưa tới được đó, điều gì đang cản trở người tiêu dùng, trước tiên là Việt Nam đi, đúng không? Thì điều gì cản trở người tiêu dùng Việt Nam để mà họ chưa có được sự lựa chọn đó? Thì để Sơn nói một cái background cho các bạn khán giả hiểu là tại sao Sơn nói câu đó. Thì tức là Sơn thấy mọi người khi mà người ta nghĩ về xe điện á, tức là ngay cả người làm xe điện và những người mà ở bên ngoài người ta nghĩ về xe điện thì vẫn nghĩ là xe điện nó có nhiều cái điểm tiêu cực về, tức là những điểm chưa bằng xe máy về khả năng vận hành. Nhưng mà những người làm xe điện thì lại tập trung, hay là khán giả thì lại người mua hàng á, thì lại tập trung quá nhiều về cái mặt là chẳng như là thiết kế của xe như thế nào, cái tính tiện lợi của xe như thế nào, những cái thành phần trên xe là những thành phần gì, và những cái thành phần như là IoT, những thành phần, cái xe đó có smart hay không, là có thông minh hay không. Mà đối với Sơn thì những cái này nó không có quan trọng lắm, bởi vì cái vấn đề cốt lõi xe điện hiện nay á, là cái về mặt vận hành, tức là về mặt khả năng vận hành, tốc độ và con đường đi được, thời gian sạc, những vấn đề chính như vậy. Thì cái cách phát triển của Datbuy là như này, tức là mình chỉ tập trung vào làm những cái phần này thôi. Và
nếu mà và khi mà mình đã hoàn thiện cái phần này á, vì đây là cái phần khác biệt chính giữa xe điện và xe xăng, khi mà mình đã hoàn thành xong cái phần này á, thì nếu mà Ruby muốn một cái xe mà giống như là Ruby đi được, hay là Mạ Sơn muốn một cái xe mà Mạ Sơn có thể dùng để đi chợ, thì mình sẽ dùng nguyên cái bộ nội công này, mình có thể làm một cái xe giống như vậy. Là về cái phần kiểu dáng bên ngoài, nhựa ép như thế nào, thì tất cả mọi người đều có thể làm được. Cái này xe máy xăng người ta làm cách đây 100 năm rồi, đúng không? Thì những cái phần này là ai cũng thể làm được. Hay là cái phần mà smart, là cái phần mà xe điện kết nối vào cloud, hay là sau đó những cái phần này xe xăng người ta vẫn thể làm được, mà ta không có làm, nhưng mà người dùng vẫn mua xe xăng thôi. Thì mình phải tập trung cái sự và cái sự khác biệt. Thì quay trở lại cái câu nói của Sơn là nếu mà được lựa chọn là đi xe điện hay xe xăng á, tức là nếu mà xe điện giống như xe xăng, giá bán cũng giống như nhau, hình dáng cũng giống như nhau, chỉ có một cái chạy điện, cái chạy xăng, tất cả thứ còn lại giống nhau hết, thì tất nhiên là người dùng mọi người sẽ muốn đi xe điện, và sẽ sẵn sàng đi xe điện. Bởi vì một cái xe, hai xe điểm nhau, một cái xe nó gây ra ô nhiễm môi trường, một cái xe nó không gây ra ô nhiễm môi trường, thì mình sẽ đi xe điện. Thì đó là cách phát triển của Datbuy. Thì Datbuy sẽ cố gắng tập trung vào cái sự gọi là yếu thế của xe điện, tức là cái khả năng vận hành, và mình làm cho cái đó nó giống hệt xe xăng, hoặc là nó hơn cả xe xăng như vậy mặt đó. Còn những phần khác thì mình sẽ làm giống y xe xăng, tức là mình muốn cái mẫu xe gì mình cũng thể làm được hết. Thì lúc đó thì mọi người thì sẽ chuyển đi xe điện. Thì có thể bây giờ Datbuy chưa có tập trung làm một cái mẫu xe mà chẳng hạn Ruby có thể đi được đi, phải có cốp to đúng không? Chắc là vậy. Có vẻ như mẫu xe bây giờ dành cho các chàng trai và có sự ngầu một chút đúng không? Nhưng mà tất cả những cái xe của Datbuy sau này sẽ dùng chung một cái nền, một cái platform, là những cái chi tiết mà Datbuy đang tự phát triển. Thì và sau đó là muốn có xe gì mình sẽ làm xe này được hết. Và bên cạnh đó thì Ruby cũng thấy là giá thành của Datbuy hiện tại bây giờ nó cũng ở mức khoảng gần 40 triệu đồng. Thì cũng là mức mà chưa phải là mức bình dân đối với đa số người tiêu dùng Việt Nam. Thì Ruby đoán là chắc là Sơn sẽ có kế hoạch để giảm cái giá thành của xe của mình xuống, để mang cái sản phẩm của mình tới nhiều người dùng hơn. Liệu có phải như vậy hay không? Đúng, tức là hướng của phát triển của Datbuy. Tại vì Datbuy, mục tiêu của Datbuy là không phải chỉ là làm một cái xe chạy cho vui, hoặc cho người ta chạy cho vui, đúng không? Mình có thể bắt đầu là như vậy, nhưng mà cái hướng phát triển gọi là lâu dài á, nói là nếu là 10 năm nữa, 50 năm nữa thì Datbuy muốn là tất cả mọi người đều đi xe điện hết. Thì như vậy có nghĩa là mình phải làm phương án thay thế cho những cái xe 20 triệu đến phương án thay thế cho những cái xe 100 triệu. Tức là thể loại nào mình cũng có thể mình cũng phải đánh vào hết, chỉ có điều là bây giờ mình chọn bắt đầu từ đâu thôi. Thì tất nhiên mình sẽ có hướng để mình giảm giá thành, hoặc là mình có hướng mà làm một cái xe nó sang hơn, những công nghệ những cái công nghệ khác, nó dạng như là ABS chẳng hạn, thì sang thì nó sẽ mắc tiền hơn, và mình cũng sẽ có hướng là đánh về hướng tập trung cho những cái xe mà giá thành nó thấp hơn nữa. Rồi bây giờ thì nó chưa phải là thời điểm. Ruby được biết là Datbuy đã từng từ chối một cơ hội được mua lại bởi một số tập đoàn về công nghiệp, và thực ra thì với một công ty như của Sơn thì được mua lại bởi một số tập đoàn công nghiệp cũng là một cái trường hợp mà exit khá là tốt, đúng không? Thì lý do gì khiến cho Sơn từ chối cơ hội đó và lựa chọn con đường khác, đó là mình kêu gọi vốn đầu tư từ các quỹ VC này, các quỹ đầu tư mạo hiểm, để mình tiếp tục phát triển công ty của mình? Thì suy nghĩ là exit tốt hay không á là do mình nghĩ thôi. Thì thật ra là Sơn và các bạn của Sơn, khi mà mình nhảy vào mình chơi cái trò chơi này á, thì mình, hoặc là khi những nhà đầu tư sớm của bên Sơn vào đầu tư vào Datbuy, thì người ta không có nhìn là cái việc là đầu tư một mà lấy lại 10 là một cái thành công, đúng không? Như Sơn vậy thôi. Sơn đâu nghĩ là bây giờ mình đi làm cái này, sau đó mình bỏ hết tất cả những cái thứ mình đã xây dựng cách đây mười mấy năm đến giờ, gần 20 năm đến giờ, mà bây giờ mình về mình làm, và sau đó mình muốn exit ra để mình chỉ cần lấy lại tiền thôi. Nó Sơn nghĩ không phải là thành công cái chuyện đó. Nhưng mà cái quan trọng nhất á, là khi mà Sơn làm việc với nhà đầu tư á, những người đầu tư vào Datbuy hay là những người bạn mà tham gia vào Datbuy, thì mình phải có chung một cái mục tiêu. Thì cái mục tiêu của Datbuy hiện tại vẫn là để thay thế tất cả những xe xăng ở Việt Nam và Đông Nam Á thành xe điện. Thì tức là muốn đầu tư vào đây thì cũng phải qua cái đó, gọi là giống như là cái lọc á. Nếu mà phải đồng chí hướng. Chứ còn nếu mà nhà đầu tư chỉ muốn là
đầu tư vào và để làm xe, làm cái mẫu xe này để bán lấy tiền như vậy, thì hay là sau đó, nhưng mà là có nhiều lý do, mà nói chung là không làm hướng thì tôi nghĩ là không làm việc được. Ok, thế nhân tiện chúng ta đang nói tới việc là gọi vốn thì Ruby cũng có thấy là gần đây DartBuy đã gọi vốn thành công một vòng pre-A với số vốn 2.8 triệu đô la. 2.6 triệu đô la từ một số quỹ đầu tư như là Jungle, Hustle rồi một số quỹ nữa. Ruby không nhớ được hết tên. Vậy thì kế hoạch của DartBuy sau khi gọi số vốn này thành công rồi thì mình sẽ làm gì, sử dụng nguồn vốn đó để tiếp tục phát triển như thế nào? Thì Sơn nghĩ là DartBuy vẫn đang là một công ty phát triển sản phẩm, tức là mình vẫn cứ tiếp tục phát triển sản phẩm cái này. Thì nó là bởi vì Sơn là bản thân Sơn cũng là kỹ sư, là Sơn cũng rất muốn làm về sản phẩm, và mình vẫn thấy là sản phẩm mình nó chưa có hoàn thiện, chắc là nó sẽ không bao giờ hoàn thiện. Nên là mình sẽ chắc cũng đúng như vậy thật. Nên là mình sẽ tiếp tục mình cứ phát triển sản phẩm. Thì đó là một cái đầu tiên. Thì để phát triển sản phẩm thì mình sẽ phải tuyển dụng những bạn trẻ tài năng của Việt Nam vào làm chung cái mission này của mình. Cái tiếp tục cái thứ hai là cái việc mình sẽ làm cho cái phân phối bán hàng. Thì hiện nay DartBuy vẫn đang là phân phối trực tiếp đến người dùng, thì DartBuy muốn mở rộng thêm cái kênh bán hàng như thế này. Đến hiện tại DartBuy vẫn chưa có trả tiền quảng cáo hay là tiền làm media gì hết. Nên là có thể là sắp tới mình sẽ phải làm chuyện này để mình tăng cái độ phủ của DartBuy lên. Nhưng mà cái chủ yếu tập trung của Sơn vẫn là phát triển sản phẩm. Sơn chắc là Ruby nghĩ là sản phẩm của Sơn đã được chứng minh đó là product market fit, đúng rồi. Rồi đúng không? Thì nhóm khách hàng, cái market của Sơn, nhóm khách hàng hiện tại của Sơn là ai? Có hai nhóm rất là tách biệt với nhau. Thứ nhất là những người trẻ, người ta có thu nhập cao, khoảng từ 25 đến khoảng 35 tuổi. Người ta có thu nhập cao, người ta làm văn phòng và người ta muốn là giống như kiểu là enjoy life, là kiểu như là tận hưởng cuộc sống một chút, không có phải lo nghĩ nhiều. Và người ta rất là quan tâm đến những vấn đề vĩ mô của xã hội hơn là những vấn đề vi mô. Vĩ mô như là những chính sách kinh tế này, những cái thay đổi về mặt môi trường này, chứ không phải chỉ là quan tâm đến môi trường không, nhưng mà là quan tâm đến những vấn đề vĩ mô hơn của xã hội. Và người ta muốn là mình là một người rất là positive á. Đó là mình muốn là mình là một như là gọi là sao, giống như một trendsetter, một người dẫn đầu xu hướng. Cũng phải là dẫn đầu xu hướng, mà giống như là mình là một positive citizen of the world, tức là một người công dân gương mẫu. một công dân tốt. Nếu mà chia ra là cái những công dân tốt hơn, những công dân xấu hơn của cả thế giới, thì đây là những công dân người ta muốn là mình là những công dân tốt hơn của thế giới, muốn làm người tốt hơn. Rồi nhóm thứ hai nữa thì thật ra cái nhóm thứ hai là nhóm khoảng từ 30 đến 40 tuổi á. Thì 45 tuổi thì nhóm này là nhóm thật ra là đã có xe ô tô hết rồi, nhưng mà vẫn muốn nhưng mà đường sáng đông này, mình muốn cuối tuần thì chở vợ con đi, chở gia đình thì đi về quê thì đi xe ô tô, nhưng mà ngày đi làm đi đâu đó gần thì người ta vẫn muốn là muốn có cái xe máy để đi. Và cái người ta dùng những xe này, người ta dùng cái xe này đi lại quãng đường nó không có nhiều, nhưng mà cái cảm giác lái nó phải rất là tốt để người ta cảm thấy là đây một cái xe đáng tiền để mua. Sơn có xuất thân từ một kỹ sư công nghệ phần mềm này, đúng không? Và Sơn đã chuyển mình rất là thành công từ phần mềm sang làm một sản phẩm cứng. Bên cạnh đấy thì Sơn cũng là solo founder, cái này mình là founder, là một mình là founder trong doanh nghiệp DartBuy. Thì cái Ruby có tưởng tượng là cái khó khăn khi mà mình là một người technical founder, tức là mình là người thiên về kỹ thuật, thì nó sẽ có những cái thử thách nhất định liên quan tới về việc kinh doanh. Bởi vì là để mà làm founder thành công thì ngoài sản phẩm là cái điều quan trọng nhất ở giai đoạn này đối với doanh nghiệp của Sơn rồi, thì những cái phần khác như là marketing, bán hàng, tài chính, tuyển dụng nhân sự, tất cả những phần còn lại của một doanh nghiệp cũng là một cái thử thách không nhỏ để mà mình có thể quản lý được tất cả mọi thứ. Thì Sơn đối diện với thử thách gì là lớn nhất đối với Sơn, và Sơn đối diện với nó như thế nào? Cái mà lớn nhất với Sơn, thật ra bây giờ cái mà Sơn vẫn còn phải đang gọi là đi học á, tức là Sơn có huấn luyện viên để dạy Sơn cái này, chỉ để làm cái việc này thôi, tức là không làm gì hết. Tức là cái mà khó nhất đối với Sơn là không làm gì hết, tức là có nhiều thứ là giống như là một chuyện xảy ra thì đối với Sơn cái bản năng đầu tiên là ok,
đây là chuyện mình phải xử lý. Nhưng mà thật ra là cái này nó sẽ không có làm cho cái công ty của mình nó scale được, vì giống như là bây giờ Sơn đang là cái điểm thắt cổ chai á. Thì là chuyện gì là cũng ok, Sơn cũng phải nhảy ra xử lý hết, đúng không? Thì như vậy thì sau thời gian Sơn thấy quá mệt, thấy là mình giống như là cái thắt cổ chai của công ty, và công ty nó đi rất chậm, nó đi rất là rùa. Thì bây giờ cái mà khó nhất cái bây giờ Sơn vẫn đang làm là phải làm sao mà để cho mình giống như là mình transfer được, tức là mình đưa lại những cái việc này và mình sẽ hướng dẫn những bạn khác làm, và mình phải tập cái tính là để cho người ta làm, chứ còn không là ngày xưa là kiểu như là chỉ cần chậm một phát thôi là xong xử lý ngay, thì như vậy rất là vừa mệt cho mình nhưng mà vừa là giống như là dở cho công ty, vì công ty không phát triển được. Đúng là một trong những bài học rất quan trọng của founder khi mà mình scale, mình tăng trưởng công ty, đó là có những thứ mình phải trao quyền hoặc là bỏ cái sự tham dự của mình ra để cho người khác làm việc đó, đúng không? Và để mà làm được như vậy thì thứ nhất là mình phải có được người tốt, họ có thể có trách nhiệm, chịu được trách nhiệm được với công việc đấy và tìm được những giải pháp trong việc đấy. Và cái thứ hai đó là mình cũng phải có những cái process tốt nữa. Thì Sơn làm việc đó như thế nào? Sơn nghĩ cái khó nhất của Sơn chỉ là đầu tiên là phải chấp nhận là ok, chuyện này sẽ không có xảy ra như mình muốn, nó sẽ phải bị delay một chút, bị chậm hơn một chút. Ngày xưa thì cái này là cái khó chấp nhận nhất đối với Sơn, nhưng mà bây giờ mình nghĩ là mình phải nghĩ về cho cái hướng là lâu dài. Thì có thể là các bạn đó vào thì làm chậm hơn một chút, nhưng mà mình phải có nhiệm vụ là mình train người ta, mình huấn luyện người ta, mình hướng dẫn người ta để người ta làm tốt, và mình chấp nhận là để cho người ta làm chậm, có thể là chậm hơn, nhưng mà quan trọng nhất là người ta vẫn cố gắng, người ta làm, phải truyền lửa cho người ta. Và mình thì cái khó nhất của Sơn chỉ là mình chấp nhận là ok, chuyện này sẽ không xảy ra như mình muốn, và phải chấp nhận cho người ta sai sót. Đúng rồi, thì sai sót trong một cái tầm nào đó để mọi người học. Đúng rồi. Thì bây giờ tức là bên Sơn thì rất là cổ vũ cho cái việc là cứ làm đi, sai thì sửa, làm sai thì sửa, nhưng mà thường là nó chuẩn bị gần tới sai là Sơn nhảy vào, Sơn sửa ngay. Là các bạn chưa kịp sai nữa mà nhắm tới Sơn là Sơn sẽ sửa ngay. Thì bây giờ Sơn bước lùi bước là ok, thật sự là cứ sai đi thì sau đó mình sẽ sửa. Và bây giờ hiện nay là công ty có rất nhiều thứ xảy ra mà nó không phải còn là 5 người một công ty, 10 người công ty nữa, nên là Sơn sẽ phải là ok, chấp nhận là sẽ có những thứ, những cái initiative, những cái chuyện mình đặt ra mình làm, nhưng mà nó sẽ không có thành công. Mình phải chấp nhận cái chuyện đó. Bài học rất là thú vị. Thế thì trong những thứ mà bây giờ chắc là Sơn đang học cách để không có manage tất cả mọi thứ, hoặc là không có involve, không có vào tham dự tất cả mọi thứ, nhưng sẽ có một thứ nào đấy mà chắc chắn là Sơn sẽ không bỏ được. Ruby đoán là product, sản phẩm, đúng không? Đúng rồi. Đúng rồi. Bây giờ thì tất cả mọi thứ thì Sơn đều có senior manager, tức là những bạn quản lý ở cấp cao hơn ở trong công ty để quản lý. Chỉ có phần product thì là phần Sơn vẫn đang trực tiếp lead cái team về làm về product của DatBuy. Ruby tưởng tượng là làm việc ở DatBuy chắc là rất là thú vị, bởi vì là nó có sản phẩm rất là ngầu này, đúng không? Và nó một cái sản phẩm có giá trị rất là lớn cho xã hội và tiềm năng rất là lớn về mặt kinh doanh và tài chính nữa. Thì Sơn có thể miêu tả văn hóa làm việc ở DatBuy như thế nào, và Sơn mong muốn tuyển dụng ở trong công ty của mình những người tài hay là những nhân tài như thế nào? Nếu mà có một ai đó, có thể là bạn khán giả nào đó của chương trình Vietcetera quan tâm muốn join vào team của DatBuy, thì đầu tiên là bước phỏng vấn. Thì bước phỏng vấn thì thật ra là bên DatBuy phỏng vấn rất ít về cái phần nghiệp vụ á, rất ít về cái phần technical, phần là cũng thật ra mình chẳng cần biết nhiều lắm là các bạn đã có kinh nghiệm như thế nào. Tại vì là hầu hết mọi người DatBuy khi mà vào công ty thì đều là chưa bao giờ làm SaaS hết. Nhưng mà kêu mà bên Sơn mà tuyển những bạn mà đã từng làm SaaS, từng nghiên cứu, từng làm SaaS, từng nghiên cứu về xe điện, hay là từng bán xe điện trực tiếp cho khách hàng, từng bán xe trực tiếp cho khách hàng, thì không có ai hết. Không có ai có đúng cái kinh nghiệm đó hết. Tại vì thật ra là làm một cái công ty như vậy thì bởi vì như công ty DatBuy là một công ty cái mô hình rất là mới, để bên Sơn tự nghiên cứu xe, tự sản xuất xe và tự bán trực tiếp cho khách hàng, thì Sơn nghĩ là chưa có nhiều những công ty mà làm những chuyện như vậy. Thì rất là khó. Thì bên Sơn toàn là tay ngang vào làm á. Đội của Sơn toàn tay ngang. Có đúng chuyên môn nữa không? Không có mà ai. Bây giờ thì có bạn có chuyên môn là kỹ sư cơ khí.
Kỹ sư kế thì đó là bạn đầu tiên mà gọi là có chuyên môn đúng á, chứ còn thật ra là toàn là tay ngang vào làm không. Thì Sơn nghĩ cái nhưng mà cái quan trọng nhất là cái văn hóa ở công ty thì có hai điều mà cũng là lý do mà tại sao mà Dashby lại đi gọi vốn được, là có hai cái là bắt đầu từ Sơn và sau khi mà những bạn mà bên Dashby tuyển vào thì đều có cái hai giá trị chính. Thứ nhất là phải là rất là nghiêm túc về chuyện mình làm. Thì như Sơn có kể câu chuyện này với Ruby rồi, tức là ngày xưa thì Dashby bắt đầu ở Đà Nẵng, nhưng mà sau đó thì sau một vài tháng vận hành thì thấy là khách hàng của mình ở miền Nam rất nhiều và những nhà cung ứng của mình ở miền Nam cũng nhiều, thì đó là Dashby sẽ dỡ hết cái nhà máy đó lên, vận chuyển hết vào trong miền Nam trong vòng 3 ngày thôi. Dỡ hết lên, tức là Sơn đi vào miền Nam, tức là lúc đó Sơn đi Sơn bay vào đây để Sơn tìm một cái chỗ để đặt cái cơ sở mới của Dashby á. Chắc chắn là mình xác định ở trong miền Nam, nhưng mà sau đó thì có một đơn vị trường học tiếng miền Đông á, người ta gọi là ok cho mấy chú vô đây làm. Thì Sơn gọi điện thoại về thì là mấy bạn bắt đầu dọn hết. Dọn hết thì là đúng rồi, tất cả mọi người luôn, cả team đó là khoảng 10 người, tất cả mọi người đều di chuyển hết về miền Nam. Thì các bạn về nhà dọn vậy thôi. Hồi lúc là mình sẽ có cái xưởng sản xuất rồi, tức là phải dọn hết cả cái xưởng. Thì Sơn bay ngược về Đà Nẵng là buổi sáng, thì lúc đó Sơn chỉ việc là dọn cái phần cá nhân của Sơn thôi, và sau đó là buổi tối là tất cả mọi người đi vào Sài Gòn luôn. Đó thì mình phải rất là nghiêm túc về chuyện mình làm, tức là khách hàng ở đâu mình muốn là làm việc trực tiếp với khách hàng, thì khách hàng ở đâu mình phải đi tới đó, và tất cả mọi người đều đi, không có ai lại hết. Thì đó một chuyện. Chuyện thứ hai là cái là về cái chuyện tham vọng, tức là tất cả mọi người vào đây đều muốn tham vọng là mình làm một sản phẩm tốt, mình làm sản phẩm để có thể là có một cái giá trị xã hội lớn, là có thể thay đổi cả cái cách sử dụng xe của người Việt Nam và người Đông Nam Á. Và khi mà các bạn vào đây thì các bạn có tham vọng là mình sắp phát triển về sự nghiệp của mình, chứ không phải chỉ là đi làm công ăn lương. Cho các bạn vào phát triển về mặt kỹ năng, phát triển về sự nghiệp của mình, muốn cũng như là đi cày để lấy kinh nghiệm, để lấy nhiều kinh nghiệm hơn, để được làm những thứ nó to lớn hơn, để như là để đầu tư tương lai á. Cái tham vọng của mình là không phải là đi làm một tháng chỉ lấy mấy triệu, 10 mấy triệu, 20 triệu, nhưng mà để 5 năm sau, 10 năm sau mình phải đi làm một tháng lấy mấy trăm triệu, mấy tỷ á, đúng không? Thì đúng rồi, thì đó là hai cái giá trị của công ty mà bên Sơn sẽ filter, là sẽ lọc ngay lập tức khi mà các bạn vào tuyển dụng. Còn cái văn hóa khi mà đi làm công ty thì rất là thoải mái, nhưng là không bao giờ làm gì hết. Mọi người thích đi làm bao nhiêu làm, ngủ dậy mấy giờ thì qua công ty làm, còn mày thì về nhà ngủ. Thật ra là bên Sơn có một cái giống như là một cái xưởng để làm việc á, một cái nhà máy để làm việc, thì có văn phòng trong đó luôn, đội nghiên cứu sản phẩm trong đó luôn, và Dashby thuê một dãy nhà là chỉ cần băng qua đường tới một dãy nhà, là dãy nhà của nhân viên luôn. Thì tất cả mọi người đều ở trong đó. Bởi vì ở trên đó nó vắng lắm, kiểu như là khó nhà để thuê, thì Dashby thuê luôn. Và mọi người và công ty sẽ giống như là ở Silicon Valley thì công ty sẽ có ăn ngày 3 bữa, là các bạn ăn uống ở đó luôn, thích ăn bao nhiêu cũng được hết, ăn kiểu buffet, ăn bao nhiêu cũng được hết, và có nước ngọt, có stop snack hết, kiểu như vậy. Có mấy có chơi game rồi nữa. Thì Sơn muốn xây dựng một cái công ty mà Sơn muốn đi làm việc, mà Sơn xây dựng một công ty giống như là những công ty mà Sơn ngày xưa Sơn làm bên Silicon Valley. Wow, rất thú vị. Có thể là có rất là nhiều người sẽ tò mò tới cơ hội làm việc ở Dashby. Ngoài ra thì bữa trước khi mà Sơn và Ruby có cà phê trao đổi thì Sơn cũng miêu tả tới việc là một số nhân viên cốt lõi của mình thì Sơn sẽ cho các bạn đấy ESOP, tức là cổ phần dành cho nhân viên. Thì Sơn có thể chia sẻ thêm một chút không? Bởi vì là khái niệm này nó cũng khá là mới đối với mọi người Việt Nam khi đi làm. Thì Sơn có thể chia sẻ một chút về điều này được hay không? Thì thật ra là không phải là các nhân viên lõi ở Dashby thì được ESOP, mà tất cả mọi người đều có ESOP. Thì tất cả mọi người ở Dashby đều có ESOP, tức là mọi người sở hữu cổ phần của công ty. Thì nó sẽ cái lý do mà mình làm như vậy á, thì Sơn thấy khi mình sẽ đi làm ở bên Mỹ thì Sơn thấy là cái này nó rất là hợp lý, tức là nó sẽ giúp cho người nhân viên đi làm, người ta đi làm như là làm chủ, chứ không phải là làm công ăn lương. Làm chủ tức là nếu mà công ty phát triển á, thì cái phần ESOP đó của người ta nó sẽ phát triển theo. Công ty phát triển có 10 lần thì cái phần ESOP nó sẽ tăng gấp 10 lần.
Thì như vậy thì người ta sẽ rất là có động lực đi làm. Người ta đi làm người ta sẽ là như là làm chủ, tức là có những cái vấn đề gì mà nó xảy ra mà nó không như ý muốn của người ta cũng sẽ bực mình giống như là giống như là chủ rồi. Bây giờ thì là như vậy, và người ta sẽ cố gắng làm, cố gắng đẩy, là cố gắng là như là đẩy công ty phát triển mạnh hơn. Thì Sơn nghĩ chuyện này rất là hợp lý, nên là tất cả mọi nhân viên ở Datbuy đều có ESOP hết. Cho Ruby tò mò hỏi thêm chút xíu về chi tiết hơn này. Giả sử như Ruby là một engineer, là một kỹ sư, thì khi vào join vào Datbuy thì Ruby sẽ được nhận bao nhiêu ESOP và cái này thì phải qua phòng phỏng vấn mới biết được. Qua phòng phỏng vấn biết được. Giả sử phỏng vấn thành công rồi. Cái này sẽ qua phòng phỏng vấn mới biết được, nhưng mà theo quan điểm của Sơn á, thì là cái phần ESOP này á, nếu mà công ty phát triển theo như cái tốc độ mình đang phát triển hiện nay thì cái phần ESOP này nó sẽ là cái phần chính trong cái compensation của Ruby, tức là trong cái lương và benefit của Ruby á, tức là sau này Sơn thật ra bây giờ Sơn không có giống như là deal lương á, các bạn hay dùng từ là deal lương á. Sơn không có deal lương nữa, Sơn chỉ có deal ESOP thôi, vì cái phần ESOP này nó nhiều hơn cái phần lương rất là nhiều. Thì nó sẽ nhiều cái phần lương, những cái phần lương nó không thấm thía vào đó. Thật ra là sơ nói với các bạn đó là giống như là mình đi làm lương á, đi làm mà cái phần lương á nó chỉ là cấp số cộng thôi. Tức là làm ví dụ một tháng 20 triệu, một tháng 15 triệu thì là cái tháng này tháng khác cứ cộng thêm vào cấp số cộng. Còn phần ESOP là cấp số nhân, là sau công ty tăng gấp 3 lần, sau đó là mấy năm sau nó tăng gấp 3 lần nữa, thì nó sẽ cấp số nhân, cấp số nhân sẽ phát triển rất là khủng khiếp so với một cái cấp số cộng. Bạn nên tập trung vào cái phần ESOP hơn là cái phần lương. Cảm ơn Sơn đã chia sẻ. Có lẽ là rất nhiều người sẽ tò mò về khái niệm ESOP và cơ hội làm việc ở Datbuy. Trước khi kết thúc chương trình, tại thì thực ra chương trình thời lượng cũng có hạn và Ruby muốn hỏi Sơn rất nhiều câu hỏi nữa, nhưng mà chúng ta chỉ còn vài phút thôi. Thì một câu hỏi mà Ruby cũng hay hỏi một số founder đó là có bao giờ mình cảm thấy đơn độc không? Khi mình là solo founder đúng không? Mình cảm thấy đơn độc không? Mình có bao giờ phải đối diện với những vấn đề về sức khỏe tinh thần không? Và nếu như có thì Sơn giải quyết vấn đề đó như thế nào? Có, tất nhiên là có. Đơn độc rất là nhiều. Tức là một cái kinh nghiệm của Sơn là khi mà mình đi làm trong một công ty á, thì giống như là có ngày là thắng lợi mình gọi là up, có ngày thua gọi là down, thì nó như thế này, đúng không? Còn khi mà làm startup, nhất là làm founder thì nó như thế này. Tức là đúng rồi, tức là khi mình thắng lợi thì mình nghĩ như là đang đứng trên đỉnh của thế giới. Còn khi mà những lúc mà mình bị down là có khi là mình phải cố gắng là không có đi lên mấy cái nhà cao tầng luôn. Kiểu vậy. Tức là nó đến đó, nhiều khi là mình đến mức như vậy luôn. Tức là mình phải, là nhiều khi là Sơn tập cho Sơn cái thói quen là khi mình mới ngủ dậy á là mình không có nghĩ về chuyện công ty. Vì những lúc không biết là mọi người như thế nào, nhưng mà đối với Sơn là những lúc mà ngủ dậy á thì nó bị down mood kinh khủng lắm. Nên là nó bị swing kinh khủng lắm. Là Sơn cố gắng là không nghĩ chuyện công ty, khi mà chỉ nghĩ chuyện vui thôi. Và sau đó khi mà dậy đánh răng rửa mặt thấy tỉnh táo rồi bắt đầu là ok, nghĩ chuyện công ty. Thì nhưng mà cái cảm giác này thì Sơn nhớ là bắt đầu khi mà mình mới bắt đầu làm thì nó nhiều hơn. Tức là lúc đó Sơn làm một mình á thì nó cái mood swing nó rất là cao á. Nhưng mà sau này khi mình có bắt đầu có nhiều đồng nghiệp, có nhiều bạn làm chung nè, sau đó bây giờ công ty hơn 30 người đó thì nó đỡ hơn. Có nhiều khi là mình cảm thấy down quá, down mood quá thì mình gọi một bạn ra quanh nói chuyện, chia sẻ các chuyện công việc thôi, thì mình sẽ thấy được là cái chuyện mình làm nó không phải là gì là cho bản thân mình nữa, nhưng mà nó còn có một đống người đi theo mình làm chuyện này, đồng hành, nên là mình cảm thấy được chia sẻ. Thì Sơn nghĩ là bây giờ thì Sơn ít có cảm giác như vậy lắm. Bây giờ thì toàn là thấy là một là up, hai là ngang thôi, chứ không có chuyện đa nữa. Thì Sơn nghĩ tất cả những chuyện này làm thì đều giống như là Sơn có chia sẻ trước á, thì giống như là tất cả những chuyện mình làm về startup á, bắt đầu tay ngang không biết gì hết và làm. Thì có một cái mà Sơn thấy rất là giống như là một lời khuyên á, rất là lợi hại, là giống như là tất cả mọi chuyện chỉ là calibration thôi, tức là chỉ là mình hiệu chỉnh lại thôi. Tức là lúc đầu mình kỳ vọng rất lớn, bây giờ mình kỳ vọng
sau mình có kinh nghiệm mình kỳ vọng vừa vừa lại. hay là tất cả những chuyện mình làm nó mình cần nghiệm giúp mình làm sai, nhưng bây giờ mình có kinh nghiệm rồi, mình sẽ hiệu chỉnh nó lại. Tất cả mọi chuyện sẽ là calibration, tức là mình hiệu chỉnh từ từ thì sẽ ra được cái con người mình bây giờ. Cảm ơn Sơn đã chia sẻ rất là thật lòng về câu chuyện này. Câu hỏi cuối cùng cho nó vui này. Nếu mà giả sử Sơn có một superpower, một sức mạnh siêu nhiên nào đó, thì Sơn sẽ chọn sức mạnh nào và tại sao? Sơn nghĩ là teleportation, tức là biến di chuyển tức thời. Di chuyển tức thời, đúng rồi đó. Thì lý do là thì như vậy thì Sơn nghĩ là cái chuyện xe điện không cần phải làm nữa. Và tất cả những chuyện về giao thông vận tải không phải làm nữa. Thì giao thông vận tải là đang chiếm đâu đó là khoảng hơn 20% GDP của Việt Nam. Thì Sơn nghĩ là cái vấn đề giao thông vận tải rất là lớn ở Việt Nam, và Việt Nam là cái nước Đông Nam Á mà để mà mình phát triển kinh tế mạnh á, thì mình phải tập trung rất nhiều vào cái mặt giao thông vận tải, cái cơ sở hạ tầng. Nhưng mà nếu mà mình có cái teleportation này thì mình sẽ giải quyết được hết tất cả vấn đề này, nhưng và cũng sẽ hy vọng là sẽ không gây ô nhiễm môi trường. Nếu mà không gây ô nhiễm môi trường thì nó không phải là superpower nữa. Cảm ơn Sơn đã chia sẻ một câu trả lời thú vị, và một lần nữa cảm ơn Sơn đã dành thời gian đến với chương trình Vietnam Innovators ngày hôm nay. Chúc Datbuy luôn luôn thành công trong những cái dự án sắp tới. Cảm ơn Ruby, cảm ơn mọi người. Các bạn có thể nghe bản đầy đủ của podcast này tại playlist Vietnam Innovators phiên bản tiếng Việt trên kênh Spotify và Apple Podcast. Đừng quên nhấn subscribe các kênh của Vietcetera để nghe thêm về câu chuyện của những nhà đổi mới. Cảm ơn nhà tài trợ GeoHealth đã đồng hành cùng chúng tôi trong series này. GeoHealth là một trong những nhà đầu tư đổi mới sáng tạo đáng chú ý nhất trong lĩnh vực công nghệ cũng như chăm sóc sức khỏe tại Đông Nam Á. Để biết thêm thông tin, bạn có thể cài đặt ứng dụng GeoHealth trên điện thoại. Ứng dụng hiện đã có mặt trên App Store và Google Play. Hơn thế nữa, bạn cũng có thể tham quan trụ sở phòng khám thông minh của GeoHealth tại M Plaza Sài Gòn để trực tiếp trải nghiệm các dịch vụ cao cấp nơi đây.